đừng có tự tử. Đăng, xin lỗi. Đăng, mày mới làm gì nói vậy? Đừng có tự tử mà. Mày mới làm gì nói vậy? Mình có làm cái gì đâu, tự nhiên đi cứu đi, cứu đi tự tử cái gì cũng được. Đăng, đừng có tự tử. Mình ngu đi. Cái đi. Ăn ngu như chó à. Cái chết mà. Cái gì nó bảo được cái từ từ của anh. Nghe đã thằng này. Đi cứu đi mà. Đi cứu đi mà. Đừng cái từ từ. Đừng. Đừng. Từ từ đâu. Trời ơi, sao nó từ từ.